Có bao giờ bạn gặp cái hiện tượng kỳ lạ này chưa? Đó là một con rắn chung ăn thịt một con lươn, nhưng mà con lươn này có kích cỡ to hơn con rắn chung rất là nhiều lần. Và những người ở đồng quê miền Bắc, miền Trung hay là miền Tây thì chúng ta gặp rất là nhiều. Nhưng mà mỗi người sẽ có một cách giải thích khác nhau về dân gian. Và người ta nói con rắn chung và con lươn là kẻ thù truyền kiếp của nhau. Vậy thì hôm nay chúng ta sẽ tìm hiểu thực hư về câu chuyện này cũng như là hiện tượng này. Đây là những video clip mà Quang thu thập từ nhiều nguồn, thì các bạn xem qua nha. Trên video chúng ta thấy rất là nhiều hình ảnh một con rắn chung ăn một con lươn, nhưng kích cỡ của con lươn to hơn con rắn chung rất là nhiều, và được rất là nhiều bà con ở vùng quê đều biết về hiện tượng này. Tuy nhiên thì mỗi người sẽ có một cách giải thích khác nhau và theo từng khía cạnh khác nhau nữa. Vậy theo bạn thì sao? Hãy để lại bình luận ở dưới đây để chúng ta cùng nhau để bàn luận nhé. Khi mà tôi tìm hiểu thì tôi thấy một mẩu chuyện của thầy Tuệ Minh kể về lý do tại sao con rắn chung lại ăn thịt được con lươn, cũng như là tại sao mà cả hai con vật này là khắc tinh của nhau. Nhưng mà hay hơn nữa và ý nghĩa hơn nữa, đó là một câu chuyện tu hành của con lươn về việc đầu thai chuyển kiếp, cũng như là lươn muốn làm người như thế nào. Câu chuyện kể rằng khi thầy tu ở một vùng núi có một con suối ấy ngoằn ngoèo chảy dài tới một cái hang đá. Do đây là cái đoạn cuối của nó nên nước tích lại thành một cái đìa rất lớn, lục bình cây cỏ mọc hoang bên trên mặt đìa làm thành một lớp đất dày hàng mấy tấc. Cũng tại nơi này, trong một lần thầy đi tìm cây thuốc đã gặp một việc hy hữu trên đời này, đó chính là thời khắc chuyển mình của một loài thủy tộc khát khao, mong mỏi có được thân người biết dường nào. Hôm ấy thầy mãi đi tìm cây thuốc để trị một chứng bệnh cho một Phật tử là sưng mủ trên da, thì thầy mang theo con suối để đi đến cuối cây đầm. Khi ấy thì trời bỗng đổ một cơn mưa. Lúc ấy thì vừa chạng vạng mà trời mưa nữa, cho nên cái bầu trời rất là u tịch, cũng như là giống như một bầu trời đêm vậy đó. Thầy chạy vội vào cái hang núi phía gần đó trú mưa. Vừa bước vào hang thì đã bốc lên một cái mùi tanh hôi nồng nặc, như là mùi của một tử thi vậy đó. Thầy đặt vội giỏ thuốc xuống phiến đá rồi tìm chung quanh xem con vật gì đã chết. Thì một cảnh tượng hãi hùng đang diễn ra trước mắt thầy. Một con vật vàng óng đang lừ đừ bò chậm rãi lại phía khe đá nhỏ, nơi có con rắn chung đang nằm im chờ giây phút tận hưởng món ăn khoái khẩu trong ngày. Thoạt nhìn thì thầy biết là con rắn chung này sẽ ăn thịt con lươn. Vì những người ở đồng quê thì đều biết cái chuyện này. Tức là khi mà con lươn gặp con rắn chung thì tự động con lươn sẽ nạp mạng cho con rắn chung, mặc dù con lươn nó có sức khỏe hơn, nó mạnh khỏe hơn và nó làm chủ được. Tuy nhiên không biết là cái ma lực nào mà con lươn nó đều bị con rắn chung sai khiến, cũng như là bị thôi miên vậy. Thì thầy được các tiền bối chia sẻ lại, thì đây cũng là cái lý do mà chúng ta đi tìm hiểu. Đó chính là khi mà con rắn chung nó gặp con lươn, nó sẽ tiết ra một cái mùi hương mê hoặc. Thì khi mà con lươn ngửi thấy cái mùi đó thì nó giống như là bị nô lệ vậy đó. Nó sẽ tự động cống nạp cái thân mình cho con rắn chung và tự chui vào trong miệng của con rắn chung. Thì đó là một cái lý do mà chúng ta đang tìm hiểu, đúng không? Chỉ là hôm nay con lươn này to lớn khác thường, độ chừng bằng một em bé mới sanh, vàng óng, bóng lượn, mà hai tay đã mọc ra nhô cao qua khỏi đầu. Mũi cũng đã mọc, hai chi trước đã mọc, hai chi sau như hai nhúm thịt nhú lên, đang quằn quại cố chui đầu vào miệng của con rắn chung mà cơ thể nhỏ hơn đến 3-4 lần. Thầy nhanh tay kéo con lươn ra, con rắn chung cũng vùng vậy bò nhanh vào khe suối gần đó. Thầy múc nước rửa sạch sẽ cho con lươn rồi thả nó lại trở lại đìa. Chuyện có thế thì đâu có gì phải kể. Nhưng mà tối hôm đó khi thầy về, thầy ngồi thiền định
thì phía ngoài cửa hang có một người đang lấp ló, thì mặc cái áo màu vàng rực rỡ. Thầy thấy tưởng như đồng đạo cho nên mời vào. Khi mời vào thì người đó chắp tay lại vái và chào thầy, sau đó là quỳ xuống và khóc nức nở. Thầy chưa kịp hỏi có chuyện gì thì người kia đã nói, giọng nói ngắt quãng, lồ ồ khó nghe như giọng của một người dân tộc chưa rành tiếng Việt vậy. Bạch thầy, tôi chính là con Lương mà chiều nay thầy đã cứu mạng. Nếu không nhờ ơn đức của thầy thì giờ đây có lẽ tôi đã thành hồn ma trong bụng con rắn kia rồi. Thầy thấy ngạc nhiên và hỏi lại, ngươi đã tu luyện bao lâu rồi mà có thể hiện thân người để nói chuyện với ta, nhưng tại sao lại nạp mạng cho con rắn kia? Người kia nói tiếp, bạch thầy, tôi đã tu nơi này hơn 500 năm rồi. Thầy không biết tôi, nhưng tôi biết rất rõ về thầy. Từ cái ngày mà thầy về đây tu tập lần, lẽ ra tôi chuyển mình để biến hình thành loài chồn, hay còn gọi là chồn đen. Nhưng việc chưa xong đã gặp kiếp nạn này rồi. Vì trong lúc chuyển mình biến hiện thì tôi không có khả năng thọ triển thần thông. Vì lẽ ấy mà phải chịu cảnh bị mùi hương của loài rắn ấy sai khiến, xém chút mất mạng rồi. May nhờ phúc lớn gặp được thầy cứu độ, cho nên hôm nay đến đây tạ ơn trời biển của thầy. Thầy tiếp tục hỏi, vậy sau khi chuyển thành chồn thì tu tập bao nhiêu lâu nữa mới trở thành người? Thì người kia đáp rằng, bạch thầy, có lẽ phải hơn 700 năm nữa để từ loài chồn có thể thâu nạp dương khí hiện thân người. Từ khi có thân người mà tu tiếp nữa thì phải hơn 300 năm nữa mới mong có thể viên mãn đạo hành thành sơ tiên. Trong thời gian đó, nếu không may mất mạng thì coi như công hạnh ngàn năm đổ theo sông biển. Hóa ra là như vậy. Thảo nào con người ta khó mà gặp được những cái động vật tu hành, với cái lý do là nếu con người vô tình gặp chúng và sát hại chúng thì chẳng khác nào uổng công tu tập của chúng hàng trăm năm qua. Và thật sự con người mới là loài đáng sợ hơn cả yêu tinh, và yêu tinh nó sợ con người gấp nhiều lần. Cũng chính vì vậy mà khi chúng ta đi tìm những ông hổ tu hành, ông rắn hổ mây tu hành, ông quy tu hành hay là ông cá tu hành đi thì chúng ta rất là khó gặp. Cũng có thể là nhiều lý do sau đó nữa mà các ông ngại gặp chúng ta. Thầy kể lại câu chuyện này để cảnh tỉnh mọi người rằng có được thân người là một tài sản vô giá như Đức Thế Tôn đã từng dạy. Có được thân người cũng chẳng khác gì rùa mù chui phải bọng cây, là điều ngàn năm hiếm gặp. Bao nhiêu loài súc sanh ngạ quỷ ngoài kia, chúng cũng khát khao và ao ước có được thân người biết dường nào. Hay như con Lương thầy kể ở bên trên, phải mất hơn ngàn năm, trải qua bao nhiêu là nguy hiểm, thăng trầm, cả đau đớn và hy sinh, chỉ có được thân người mà tu tập. Vậy mà ngày nay không ít người lại xem nhẹ bản thân mình, tự hủy hoại chúng bằng các chất độc dược. Thân tâm thì không lo tu hành sớm ngày thoát khổ mà lại chạy theo hư ảo của cuộc đời. Đến khi thất bại hay hối hận lại tự mình tìm đến cái chết, hủy hoại sanh mạng của mình. Khi mà xem qua cái hiện tượng gắn chung kỵ lương thì Quang nghĩ là một câu chuyện dân gian thôi. Nhưng mà khi đọc qua cái câu chuyện của thầy Tuệ Minh thì quá nhiều ý nghĩa. Một con vật muốn trở thành người thì phải trải qua hàng trăm năm, thậm chí cả ngàn năm. Nhưng mà chúng ta có được thân người vô cùng quý giá mà chúng ta không tu tập nữa thì quá uổng, đúng không? Và nó có một thông điệp là chúng ta hãy yêu thiên nhiên, yêu động vật, yêu gia đình và yêu cái hiện tại bây giờ. Vì cái thân này rất là quý giá. Chúng ta yêu chúng ta thật sự thì chúng ta mới yêu người thật sự. Và đó là những gì Quang nhận được qua câu chuyện ở trên. Xin chào và hẹn gặp lại mọi người ở video kỳ sau. Đừng quên đăng ký kênh nè, nhấn chuông nè, để Quang có cơ hội đi xa hơn trên cái chặng đường để làm những câu chuyện vô cùng ý nghĩa như thế này. Xin chào và hẹn gặp lại nhé. Bye bye.